đầu đi em, đưa tay đây nhận vàng anh đeo. Đi về nhà anh sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về, ra mắt tia ma dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em, anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Dù đời còn nhiều chông gai, anh vẫn cho em bờ dài. Anh yên tâm thấy em lo mong.
Cái đúng da mình là trai á, mình là gái qua đây thì hai cái nhỏ, nếu bây giờ anh làm thế trước của mình, bây giờ giấy tờ nó không cho làm vậy, mình cho cái gì bỏ qua hết. Mình là gái có chiến gì thì không cảm được chỗ đó. Nên chỗ đó bây giờ chắc dở nó có nói vậy. Cũng sắp rồi. Cũng giận. Chết được 91 tuổi đó. Nó giá chờ lắm. Quá chờ hai người bạn đi. Ra sức khỏe ông. Đại thọ. Bố này sao mà anh dùng rồi. Mời cô bác anh chị lên cho hai đứa nhỏ nêu chút quà cho bác. Hai đứa cháu vô đây nhận quà của ha. Bây giờ tôi cứ như thế thôi, chị đi với bạn nhà gái. Bây giờ mình cũng đến thôi, đến thì ở đây là coi như bằng tập. Thì để có quà cả cho hai đứa cháu. Dạ, gia đình anh Xuân Nhi được gia đình nhau. Để mai sau cho quà cho cô. Đem đồ hộp vô để như thế bỏ đâu có những đồ màu vàng. Tôi đỡ 30 tuổi rồi. Còn màu vàng đó cho. Bao nhiêu tuổi rồi? 20 tuổi rồi. Ăn á bị lính được không? Chưa có, dùng sủa. Chưa có bỏ cả. Thứ ba tôi đi một đến hai khi chấp hành ba trước đó. Tôi có nói vợ chồng nói được 150 phút. Kiếm người tôi có nhiều quá rồi, nhà gái có gì, nhà gái vô cũng tốt, tôi thêm. Nè, tôi đang có tay. Không, rồi, anh gọi, mà ông lẫn nhiệm vụ đi. Mình cho con cháu trong năm rồi. Để vô giữa, coi để lát cái mai à. Ừ, mai được, cho để tôi nhìn cái xe này. Dạ, xe lát đây, đó ông hỏi đó, thằng ông mở cho bà. Thôi, giờ tôi trình hai họ, hôm nay mình có cháu, nó lập thành. Tôi có gì hơn cho món quà cho nhỏ và chúc cho hai cháu được trong năm hạnh phúc và mai sau con cháu chạy đông về nhà và bên nội bên ngoại. Đây là phần của ông ngoại. Cảm ơn ngoại. Phần phần này có gì năm bên phần nha ca ly gửi gì cho cha cho cháu. Trời ơi, nhà tôi gửi mình nói nè. Cái lâu rồi. Đó là cái
Thôi bây giờ tôi mới bỏ mắt để cuốn cái rượu lên tôi biết thế nào. Nó hai cháu một câu một câu hoàn cận vụ hoàn hai cháu sắp hai gia đứa trăm năm hạnh phúc nha. Còn ai đó xanh nhai cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm yêu nhau đã lâu cớ sao anh chưa ngỏ lời anh đang ngại gì hay là anh hỏng yêu em ngày kia cũng tốt anh coi anh tính đi kìa em đã sẵn sàng rồi chỉ đợi anh thôi em đây nết na ngoan hiền túi xuân trao trọn cho anh thương anh chất phác cầu che kia mời anh bước qua ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên khăn tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm đời trai có mấy lần hồng cưới em thì cưới ai sương gió mây ngần phong ba bụi trần tương lai nhờ nhà vợ anh ơi nhờ nhà vợ anh ơi nhờ nhà vợ anh ơi em đây nết na ngoan hiền túi xuân trao chọn cho anh cho nè thương anh chất phác thật thà cầu che kia mời anh bước qua ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm thời khắc đôi ta xanh duyên giờ chồng hứa trăm năm ta nghe nàng tình sâu mình đứng bên nhau xanh đôi trai tài gái sắc có ai xanh bằng ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm giờ lành đã đến em ơi đang tay càng rượu giáo bôi quà mừng xin lễ trao tay
lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉn tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đăng tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bạc đầu. Ông tơ bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm, pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi, biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xỉn tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi, xuất sắc em ơi hay ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi, đặt tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng long ban đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Tam tứ núi cũng treo, thác bát sông cũng lội, tam thập lục đều anh cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng quyết, phong ba cũng liều. Và những cô gái của chúng ta cũng e thẹn ngỏ ý, chàng ơi cho thiếp theo cùng, đói no thiếp chịu, lạnh lùng thiếp cam. Kính thưa quý vị, hôn nhân là một lời hứa cao đẹp trong tình yêu, và tình yêu là một điều kỳ diệu mà ai trong chúng ta khi trưởng thành rồi cũng phải đi tìm. Và ngày hôm nay điều kỳ diệu ấy đã đến với đôi bạn Thanh Sơn và Yến Anh sau khoảng thời gian dài quen biết, yêu thương và tìm hiểu. Được sự đồng ý tác hợp từ phía hai bên gia đình đã chọn ngày 5 tháng 11 năm 2023, tức là nhằm ngày 22 tháng 9 năm Quý Mão, để cử hành hôn lễ cho đôi bạn trẻ chính thức nên duyên chồng vợ. Và ngay giờ phút này đây, không để quý vị chờ đợi thêm lâu, xin mời tất cả quý vị hướng mắt về phía cọng hoa, cho một tràng vỗ tay thật là lớn, thật là nồng nhiệt để cùng chào đón hai nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Anh còn sống, em cũng còn sống, ước gì ta được là con một nhà, chung mẹ rồi lại chung cha, chung một mái nhà tất cả biển đông. Vâng, kính thưa quý vị, hiện diện trên lễ đài hạnh phúc là cặp đôi lung linh nhất, lộng lẫy nhất và hạnh phúc nhất của chúng ta ngày hôm nay. Xin toàn thể quý vị cho một tràng vỗ tay chúc mừng cặp đôi uyên ương của chúng ta, có được không ạ? Dạ, xin cảm ơn rất là nhiều. Và kính thưa quý vị, kể có được ngày vui hạnh phúc, ngày vui trọng đại như ngày hôm nay, không thể nào không nhắc đến công ơn san thành dưỡng dục, hy sinh tần tảo của bậc làm cha làm mẹ để con dâu và chú rể của chúng ta có được ngày vui trọng đại như ngày hôm nay. Thì phía đại diện chủ hôn họ nhà trai xin được hân hạnh giới thiệu ông Phạm Văn Nước và bà Võ Thị Thúy Nguyên là song thân kính yêu của chú rể Thanh Sơn. Kính mời ông bà tay trong tay cùng tiến về lễ đài hạnh phúc ạ. Cùng với đại diện chủ hôn họ nhà gái xin được hân hạnh giới thiệu bà Võ Thị Kim Lệ là mẹ của cô dâu và ông Trần Bảo Long là dượng của cô dâu. Cùng với cặp đôi uyên ương và những người thực hiện chương trình xin được gửi chào đến toàn thể quý vị hãy cho một lời chào trân trọng nhé. Tôi lời phát biểu chân tình đến toàn thể quý vị và xin trân trọng kính mời ông ạ. Ông bà cô bác và anh chị em đến đây dự buổi tiệc của con chúng tôi. Tôi xin cảm ơn bên nhóm nấu Minh Hiếu và nấu những món ngon cho quý vị được ngon miệng. Xin chúc
ông bà và cô bác ăn dùng ngon miệng, xin hết. Dạ, mong chào vỗ tay cho lời phát biểu chân tình vừa rồi của bà chú rể được không ạ? Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Heaven hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live alive. Đại diện chủ, mời đại diện chủ hô ngồi nhà gái có đôi lời phát biểu. Dạ, kính thưa cô bác và anh chị em, quan viên hai họ có mặt buổi lễ tăng hôn ngày hôm nay. Lời nói đầu tiên, Bảo Lâm là bên thông gia hội nhà gái, xin chúc có đôi lời chúc toàn thể quan viên hai họ một ngày vui vẻ, sức khỏe dồi dào và ngập tràn niềm vui hạnh phúc. Và sau đây Bảo Long xin có đôi lời tặng cho cô dâu chú rể hai con. Tân hôn mới có một ngày, hai con hãy nhớ những lời của cha, mà trọn đời mãi mãi bên nhau, như chim lì cánh, như cây lì cành. Chúc cho cô dâu chú rể trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Chúng ta nhắn lại để cùng thực hiện nghi thức cắt bánh tình yêu. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, bánh này kết chặt chuyện tình chúng ta. Bánh này xin được cắt ra, bàn tay chung thủy chỉ ta với mình. Ngày hôm nay cô dâu Yến Anh đã chính thức là vợ của anh, thì không biết anh có thể gửi tặng cho bà xã yêu dấu của mình một món quà nho nhỏ đặc biệt kỷ niệm ngày vui lứa đôi ngày hôm nay có được không ạ? Được. Và món quà đó chỉ có thể là một nụ hôn nồng nàn, nồng cháy và nồng ấm nhất. Các quý vị ơi, hãy cùng với MC sau 3 tiếng đếm để cổ vũ tinh thần cho chú rể Thanh Sơn của chúng ta ngày hôm nay có được không ạ? Và trước khi hôn thì Phương Thảo xin bật mí, hôn lên má trái cô dâu, cuối năm sinh con gái. Hôn má phải cô dâu, cuối năm sinh con trai. Mà hôn môi cuối năm sinh đôi, chú rể hôn nào nè? Xin đôi đi. Hôn môi. Hôn môi thì cuối năm nay sinh đôi. Quý vị ơi, trong một tràng vỗ tay à. Vỗ tay càng lâu nụ hôn sẽ kéo dài càng lâu. Vỗ tay tới chiều là hôn luôn tới chiều quý vị ơi. 1, 2, 3. Get me. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly
này con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơm. 1, 2, 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, để bờ mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1, 2, 3 vô. Đạp mây xanh năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trâu cao quan nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có ra muốn thân thì ngay sẽ mặn nồng yêu thương lắm hơn mong chi thì còn chẳng chờ chi nữa ngày mình bên nhau.
tháng thì người ta đã sống rồi, xin cho đồng lìa xa tôi cả. Như núi Thái Sơn mà nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chủ yếu mới là đạo con. Đó là ca khúc mang tên Tình Cha, sáng tác của Ngọc Sơn qua phần trình bày Bảo Long và anh Xuân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trong lòng. Nhớ ngoài tôi đã bên con gian khổ ngày đi chân lo, mong muốn con được lớn lên. Ngày ấy những đi đường đã bằng và ta nằm đó con rồi ấm rồi cất nhà. Người ta trẻ nói ngày con yêu con hạnh hãy nhớ lời cha sống trong cuộc đời và con hãy nhớ xin đừng cho người gian yêu cầu cho sắp đất đã tròn. Cảm ơn anh. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay đầu tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay đầu tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh, anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê, kiều già ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Bye.
chơi sao cho rã rời. Nè cô ba, có thương thì cô cứ nói ra để tôi biết, mà còn chuẩn bị cao trâu mâm quả để mà mang qua. Nếu mà cô ưng á thì mình tiến tới, sang năm tôi nước cô về làm hôn thê. Cái cuốn làm ăn bấy lâu chỉ một mình, tụi nhỏ nó cứ hỏi là tôi cũng nông ghê. Gắn lại một bên nào tôi cùng nâng chén, chúc tôi về chồng số một đời vàng son. Hạnh phúc trên đời mấy ai mà có được, chỉ mong cho tụi nó quên qua cùng cả con. Cô dâu xinh xinh ai có khen tinh nết ngoan gì, khi yêu anh hứa sang năm xin mắt xin ba la nước em lì. Chờ lâu thì đâu có hay, chờ lâu là xe mất ngay. Đó đang anh tính là ngỏ ý hai nhà cách tình thông gia. Cũng như
về làm dâu chứ đâu cần gì để má giao to. Ba má anh đã kêu anh mày cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời, tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đó tao xin rước dâu đi về quê, pháo hoa đông đưa người thương. Đâu ai biết đâu duyên tơ hồng lại thầm mặn nồng. Hai ba vô đi khắp thế gian này chơi, em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Bỏ lại bàn tay trước giờ chưa nắm mai, em cũng như tình đầu vì giàu anh thương em quá. Thank you.
giờ tháng mấy rồi em sao nghe còn gió mùa đông đông biết cái lạnh đang nằm ta quy vấn như bàn tay nhớ hơi ấm người tâm em cứ một mình đến bước qua hồ hương nơi họ hẹn là đúng
do duyên, sai do số phận. Gặp được nhau là do chữ duyên, đi đến hết đời là do ta có vì nhau. Em biết không, người là tất cả đối với anh, là điều đầu tiên anh nghĩ đến khi vừa thức dậy. Em biết không, người là cả thế giới đối với anh, là điều duy nhất anh luôn nghĩ về người con gái. Anh sẽ luôn cạnh bên và làm tất cả cho em. Anh sẽ nắm chặt tay để dù bước em đi cuối đường, dù phía trước gian khó, dù nếu có trong gai. Hãy để anh sánh bước cùng em qua gian khó này. Yêu chính là một bên một người, không muốn xa một giây phút nào. Người có biết là cả thế giới đối với anh. Anh sẽ cho tất cả cuộc đời để đổi lại nhìn thấy em cười. Tất cả thế giới anh xin gọi tắt là em. Anh sẽ luôn cạnh bên, sẽ luôn yêu em, sẽ nắm chặt tay, sẽ không buông. Để được yêu thương, quan tâm, chăm sóc em và làm những gì có thể đối với em. Yêu chính là một bên một người, không muốn xa một giây phút nào. Người có biết là cả thế giới đối với anh. Anh sẽ cho tất cả cuộc đời để đổi lại nhìn thấy em cười. Tất cả thế giới anh xin gọi tắt là em. Ngày tháng bên nhau son sắc mặn nồng, mong ta chung sống đến đầu bạc răng long. Hạnh phúc mênh mông chung tâm thiệp hồng, thanh xuân chỉ có mình em mà thôi. Tô má em hồng ngày phú quý bên gia đình, một chiếc nhẫn xinh chứng minh cho đôi mình trọn đời trọn kiếp bên nhau ngàn năm. Đẹp tình đẹp nghĩa bước lên thành đường, mình bên nhau ta cũng hứa đến già. Lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà. Cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, bên muôn đời cùng ngắm sao trên trời. Là ho quán đây điều hát anh mời, thương em rồi cô gái nhỏ anh yêu. Nhân sinh chứng minh cho đôi mình trọn đời trọn kiếp bên nhau ngàn năm. Đẹp tình đẹp nghĩa bước lên thành đường, mình bên nhau ta cũng hứa đến già. Lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà. Cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, muôn đời cùng ngắm sao trên trời. Là ho quán đây điều hát anh mời, thương em rồi cô gái nhỏ anh yêu. Mình bên nhau ta cùng hứa đến già, lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà. Cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, đêm muôn đời cùng ngắm sao trên trời. Là hoa
khoan đây điều hát anh mời. Thương em rồi cô gái nhỏ anh yêu. Vì đã có em ở bên đời, còn tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm. Cần hồng anh vừa trao tay, nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Anh năm nay 30 mà chưa mạnh tình dắt dài. Anh đi cùng bộ trai mà sao anh cứ ế hoài. Qua 30 con chăng mà chưa tìm được người nắm tay. Còn tim anh trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa anh cầu tình duyên, mong sao may mắn gái duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi buông thiêu, rồi một ngày đẹp trời duyên anh cũng tới. Vậy là từ nay hết ế rồi, vì đã có em ở bên đời. Còn tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm. Cành hồng anh vừa trao tay, nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Yeah, yeah, hey. Bao nhiêu năm qua anh không có một mảnh tình mà dắt dai. Kể từ khi em đến em như là ngọn nến thắp sáng cho con tim anh vui trở lại. Anh đây xin hứa yêu em là không đổi, cùng em đi đến viết cuối đời chân trời, cùng nhau xây đắp hạnh phúc rạng ngời. Yêu lắm thương lắm em ơi em ơi. Vậy là từ đây anh đã có em kề bên, tình thêm say cầm đôi tay. Anh sẽ dắt em đi rong chơi muôn nơi em ơi. Anh có chiếc xe rim màu đỏ của năm 1900 hồi đó. Nếu mà không chê thì ngồi sau xe chiều chiều mình ra công viên hóng gió em ơi. Năm nay 30 mà chưa mạnh tình dắt dai. Anh đi cùng bộ trai mà sao anh cứ ế hoài. Qua 30 con chăng mà chưa tìm được người nắm tay. Còn tim anh trong chăng chưa hề biết yêu ai.